Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana gửi tới cô bác, anh chị và các bạn thêm một cách nhồi bột nếp để làm bánh, sao cho bánh có lớp vỏ bên ngoài mềm ngon, không quá dẻo, không bị dính răng, đồng thời để nguội không bị cứng. Kết hợp với phần nhân vô cùng độc đáo sẽ mang tới cho cô bác, anh chị và các bạn một hương vị mới lạ. Trước tiên, để chuẩn bị phần bột nếp thì Hana sử dụng 240g, thêm vào 36g tinh bột khoai tây. Bột khoai tây có khả năng giữ nước rất là tốt. Khi mình dùng bột khoai tây để làm bánh thì bánh của mình sẽ mềm dẻo lâu hơn hẳn khi để nguội, vỏ bánh không bị khô hoặc bị nứt. Tiếp theo, rây vào son 60g bột gạo. Thêm vào nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh dầu ăn và 180ml nước, khuấy đều lên. Vì bột nếp rất là dẻo, dễ chảy xệ hoặc xẹp sau khi hấp, nên bột gạo đóng vai trò như là một cái khung cố định, giúp cho giữ vững những viên bánh tròn trịa không bị biến dạng. Cho xông bột lên bếp, khuấy ở lửa vừa cho tới khi hỗn hợp bột đặc lại thì tắt bếp. Dùng bột gạo để lấy trùng nhồi với bột nếp thì giúp cho vỏ bánh được mềm ngon, mình cắn dễ đứt hơn, tạo cho cảm giác không bị nghẹn hoặc là bị dính răng. Bột bây giờ đã đặc và không còn nước ở dưới đáy son thì mình tắt bếp, cho hết phần bột nóng này vào bột nếp và trộn đều lên. Nếu cô bác, anh chị và các bạn cảm thấy nóng, mình có thể dùng giá hoặc dùng phới dẹp để trộn. Sau khi trộn bột xong, dùng tay chà cho phần bột này tơi ra. Làm như vậy thì phần bột nếp với hỗn hợp bột gạo được hòa quyện với nhau. Và thêm từ từ vào khoảng 120ml nước ấm 50 độ C. Tùy theo độ hút nước của bột, cô bác, anh chị và các bạn mình vừa nhồi vừa cho, đừng cho vào một lần kéo bột bị nhão. Chỗ nào còn bột khô thì mình chế nước vào và nhồi cho bột thành một khối dẻo mịn. Bột sau khi nhồi xong không quá khô cũng không quá nhão. Lấy thử một ít bột ra tay, vo viên ấn dẹp. Bột mềm mịn không bị nứt là bột đạt. Cuối cùng thêm vào bột nửa muỗng canh dầu ăn và nhào cho đều lại. Túm tròn bột lại và đậy kín để bột nghỉ thêm khoảng 30 phút nữa cho bột nở. Trong thời gian chờ bột nở, mình chuẩn bị phần nhân. Nhân hôm nay Hana có sử dụng thêm đậu hũ chiên. Thông thường ở shop bán miếng đậu hũ có lớp vỏ hơi dày và hơi dai, nên mình cần chần qua nước sôi khoảng 3 phút, giúp cho đậu mềm lại và sạch hơn. Sau 3 phút, mình sẽ vớt đậu ra để cho đậu nguội bớt và đem đi cắt nhỏ. Nấm mèo thì Hana sử dụng 15g nấm mèo khô, rửa thật sạch, ngâm mềm, sau đó rửa lại, mình cũng cắt nhỏ. Để nhân được thơm ngon hơn, Hana có sử dụng thêm 80g tôm lột vỏ. Sau khi rửa thật sạch, rút vỏ chỉ đen, mình lau khô và dùng dao đập nát và cắt nhỏ. Cô bác, anh chị và các bạn đừng băm nhuyễn, nhìn không được đẹp và ăn cũng không ngon. Bây giờ mình sẽ đi xào nhân. Trước khi xào nhân thì cho vào chảo nửa muỗng canh dầu ăn đun nóng lên. Khi dầu nóng cho vào 1 muỗng canh hành tím băm. Xào cho tới khi hành vàng và thơm thì cho phần nấm mèo cắt nhỏ vào. Xào 2 phút để khử hôi mùi nấm. Sau 2 phút tắt bếp và cho nấm mèo ra ngoài dĩa chung với phần đậu hũ.
Cho chảo trở lại bếp, thêm vào 1 muỗng canh dầu đun nóng lên. Dầu nóng thì cho vào 2 muỗng canh hành tím băm, phi cho tới khi hành vàng và thơm. Thịt heo xay thì Hana sử dụng 120g. Xào thịt ở lửa vừa khoảng 1 phút. Sau 1 phút mình sẽ rưới vào 1 muỗng cà phê rượu nấu ăn, giúp khử mùi tanh của thịt và trộn đều lên. Sau đó cho lần lượt tôm, đậu hũ và nấm mèo vào. Mình cho từng loại một, trộn đều xong loại này mới cho loại khác. Sau khi trộn đều các nguyên liệu xong thì nêm vào nửa muỗng canh dầu hào, nửa muỗng cà phê bột nêm gà, nửa muỗng cà phê tiêu xay và 1 muỗng cà phê đường cát, trộn đều lên. Xào cho tới khi phần thịt này chín hoàn toàn. Phần nhân bây giờ rất là rời rạc, để tạo độ kết dính thì mình sử dụng 1 muỗng canh bột nếp cho vào chén, thêm vào 2 muỗng canh nước, 1/2 muỗng cà phê hắc xì dầu, không có mình có thể thay bằng nước tương để tạo màu cho nhân, khuấy đều lên. Và cuối cùng thêm vào nửa muỗng canh dầu ăn, khuấy đều giúp cho phần nhân được bóng đẹp. Cho từ từ hỗn hợp bột này vào nhân, mình chia làm 3 lần, trộn xong mới tiếp tục cho phần khác. Sau khi trộn đều hỗn hợp nhân và hỗn hợp bột xong, mình sẽ tắt bếp. Và để nhân thật là nguội trước khi gói bánh. Khi nhân nguội hoàn toàn thì thêm vào 30g hành lá cắt nhỏ, 2 muỗng canh hành phi giúp cho phần nhân đẹp mắt và thơm ngon hơn. Chuẩn bị phần nhân xong rồi, mình mới chuyển qua làm tiếp phần bột. Bột này sau khi để nghỉ 30 phút thì chia đều ra 12 viên, mỗi viên khoảng 53g. Bột nào chưa làm thì cô bác anh chị và các bạn nhớ đậy kín lại để tránh bột bị khô. Viên nào làm thì mình lấy ra xe dài gập bột 3-4 lần, giúp cho phần bột này dẻo mịn, không bị nứt. Sau đó tạo lỗ hổng ở chánh giữa, có độ dày khoảng 0,5cm. Mình mới cho nhân vào. Đừng làm bột dày hoặc là mỏng quá. Nếu bột dày ăn không ngon, bột mỏng một chút mình hấp xong, bánh dễ bị xệ xuống, nhìn không đẹp mắt. Đối với mỗi viên bột 53g thì Hana cho khoảng 2 muỗng canh nhân vào, ém chặt lại. Sau đó bọc kín phần nhân này lại. Và dùng tay ép cho phần nhân sát với phần bột để một chút mình hấp, bánh không bị phù. Thoa một ít dầu ăn chống dính bên ngoài, giúp cho phần bột bánh luôn bóng đẹp và mềm ngon. Mình có thể hấp bánh ở dạng hình tròn giống như vậy, hoặc nếu bánh có độ cao đẹp hơn thì chỉ cần dùng tay bóp nhẹ bên thành bánh, giúp cho bột bánh được cao hơn. Dùng lá chuối hoặc là giấy nến để lót phía dưới và xếp vào sửng. Cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ chừa khoảng cách để cho bánh nở.
Trong khi tạo hình thì mình chuẩn bị sẵn một xửng nước sôi. Khi nước sôi thì cho xửng bánh lên hấp ở lửa vừa, khoảng 15 phút là bánh chín. Trong thời gian 15 phút, thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn nhớ dỡ nắp khoảng 3 tới 4 lần để xả hơi, giúp cho phần bánh này không bị biến dạng. Sau 15 phút, mình dỡ nắp ra, quét một ít dầu ăn lên mặt bánh giúp cho phần bánh bóng đẹp, đồng thời giữ cho bánh luôn mềm, không bị khô. Bánh này ăn nóng hay là nguội cũng rất là ngon. Với cách pha bột đặc biệt này, vỏ bánh bên ngoài rất là mềm mướt, cảm giác dẻo mịn nhưng mà không bị dính răng. Phần nhân thì rất là đậm đà, kết hợp giữa tàu hũ, nấm mèo, tôm và thịt, mang tới cho cô bác anh chị và các bạn một cảm giác rất là mới lạ, ăn hoài mà không ngán. Bánh này ăn ngon nhất khi kèm với một ít hành phi, một ít nước mắm chua ngọt giống như nước mắm ăn bánh cuốn và một ít nước cốt dừa lên trên để làm nước cốt dừa sánh mịn để tủ lạnh 3-4 ngày vẫn không ra nước. Hana có chia sẻ trong cách làm bánh da lợn chuối. Ngoài ra sau khi hấp xong, mình đem đi áp chảo, ăn với tương cà, tương ớt cũng rất là ngon. Lớp vỏ bên ngoài giòn xốp, bên trong thì dẻo dẻo. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn có thêm một món bánh ngon cho gia đình của mình vào dịp cuối tuần. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Tư tuần sau.